tập 12. Chuyện này là sao? Quang Minh, chuyện này là sao vậy? Là sao? Qua bên đó coi thử đi. Đi coi thử coi. Chúng ta đi xem thử. Đi nhanh lên. Đại nhân, chuyện này là... Tòng trại, tướng thống lĩnh tới đây để hộ giá đại sư đến Nhai Châu. Ngài đích thân đi sao? Đó là bổn phận của tòng trại. Mời. Đa tạ. Ra tạ. Đa tạ. Sao lại có quân binh? Hình như là hộ tống. Đệ Bái tử kiến bái kiến sư phụ. Các con đã tới rồi sao? Chúng con ngồi thuyền tới đây cũng đã lâu lắm rồi. Ở trong chùa này ngày nào cũng chờ tin sư phụ tới nơi vậy. Sư phụ, đi đường rất vất vả rồi. Các con cũng vất vả rồi. Đại nhân hộ tống vất vả rồi. Việc nên làm mà. Tướng quân mời về nghỉ ngơi đi. Đa tạ đại sư. Nào, các đệ tử. Dạ Dạ được. được. Đây là những đặc sản của bổn địa. Đây chính là lá và trái của cây ưu đàm. Loại cây này chỉ cho trái mà không ra hoa. Hôm nay đệ tử biết tin đại sư ghé thăm, cũng giống như cây ưu đàm này nở hoa vậy. Thật đúng là cơ duyên tốt, ngàn năm khó gặp. Mời đại sư thưởng thức. Đa tạ đại sứ. Mời. Đây, ăn đi. Nè mời. Các vị pháp sư, xin mời. Nhai Châu đúng là vùng đất địa linh nhân kiệt. Lá có sắc đỏ, vị ngọt thanh. Đại sư xin dừng bước, cáo từ. Đi đường bình an. Xin đại sư trở về đi. Đại sư hãy trở về. Sư đệ, nơi đây bắt đầu trồng trọt vào tháng 10. Tới tháng Giêng là có thể thu hoạch rồi. Mỗi năm có thể thu hoạch 2 lần. Mỗi năm có thể nuôi tầm 8 lần. Khí hậu là ấm áp, sản vật phong phú. So với Bắc Giang chúng ta khác biệt rất nhiều. Ý, lạ quá. Lạ thật. Ta cũng muốn thử. Bán đây, trái cây ngon đây. Mua vô. Xin mời khách quan. Huynh đúng là ham vui mà. Xin mời khách quan. Dạ. Đẹp lắm. Đi tới nơi nào, Huynh cũng quan sát và ghi chép. Sau này chuyến đi gian nan đến đông độ của sư phụ, Huynh nhớ cũng phải ghi chép lại đó, để người hậu thế được xem nữa. Ta chắc chắn sẽ ghi chép thật kỹ. Cháy rồi. Cháy rồi. Hả? Là chùa Khai Nguyên. Trời ơi, sư phụ đang ở trong đó. Về mau.
Ôi trời, mời, xin mời đại sư, mời các vị pháp sư, mời. Đa tạ đại nhân. Dạ mời. Đa tạ đại nhân. Mời các vị. Đa tạ đại nhân. Lửa trên đường đã lan tới chùa Khai Nguyên, đã làm đại sư hoảng hốt rồi. Không sao đâu. Không có người bị thương, chỉ có hành lý đã cháy trụi. Dạ phải, mau ngồi đi. Hành lý cháy hết rồi, có thể sắp xếp lại, không ai bị thương là tốt lắm rồi. Con đã sắp xếp ổn thỏa. Mời đại sư và các pháp sư ở lại chỗ của con, như vậy có lẽ thuận tiện hơn đó. Người xuất gia ở trong chùa vẫn tốt hơn. Ở đây chỉ có vài ngôi chùa thôi, nhưng mà không thích hợp cho đại sư ở đâu. Những tăng nhân khác thích hợp thì bần tăng cũng thích hợp thôi. Chuyện này... đại sư, con có một thỉnh cầu, không biết có nên nói ra hay không? Cứ nói. Ngọn lửa lớn thiêu rụi chùa Khai Nguyên, nói cho cùng đó là chuyện xấu, mà cũng có thể là chuyện tốt đó. Vậy là Tại sao lại là chuyện tốt chứ? Ngài xem, chúng ta vừa định xây lại chùa, đền thờ ở chùa Khai Nguyên đủ sức cho đại sư và mọi người tá túc vài ngày. Đại sư học cao hiểu rộng, danh tiếng lẫy lừng, vừa có kinh nghiệm xây dựng Phật tự và điện cát, nên có thể nhân dịp này đứng ra xây chùa. Chùa Khai Nguyên sẽ càng đẹp, càng đàng hoàng hơn, cho nó có một diện mạo mới. Đại nhân, chùa Khai Nguyên đã thiêu trụi thành tro, vậy thì phải do chúng tăng Nhai Châu trùng tu mới lại. Đại sư đi thuyền lên đên trên biển là muốn đến Nhật Bản, tiện đường ghé qua đây, nên xin ngài đừng lấy chuyện này ra làm chậm trễ hành trình của đại sư được. Vinh Duệ, Đại sư là cao tăng thạc đức, không phải kẻ làm công xây miếu xây chùa cho ngài. Việc xây chùa ở Trịnh Châu đã làm chậm trễ chuyến đi 1 năm rồi. Bây giờ ở lại xây chùa Nhai Châu nữa, cứ tiếp tục như vậy thì năm nào tháng nào mới hoàn thành đại nghiệp đến Đông Độ đây? Vinh Duệ Chuyện này... Nào, con hãy bình tĩnh đi. Trời đại sư, việc xây chùa và tượng Phật là kế hoạch cả trăm năm nay của chúng tăng ở Nhai Châu, và cũng là một phần thiện cử công đức vô lượng. Kính xin đại sư hãy định đoạt. Sư phụ, Nhai Châu không phải chỉ có chùa Khai Nguyên, có rất nhiều ngôi chùa đang chờ tu sửa. Một khi đã đáp ứng yêu cầu của họ, sau này khó mà thoát thân. Nhai Châu cách xa Trung Nguyên, cũng là vùng đất chưa khai hóa. Hoàng dương Phật Pháp và phổ độ chúng sinh đều quan trọng như nhau. Ta sẽ xây lại ngôi chùa nhanh nhất có thể. Sau khi xây lại ngôi chùa xong, chúng ta sẽ lập tức lên đường. Còn thế sao? Sư phụ, Sư huynh à? Dạ được, chúng con xin nghe lời sư phụ. từ từ thôi. Sư phụ, người sao rồi? Sư phụ à, thật ra sư phụ không cần phải đến công trường từ sáng tới tối như vậy đâu. Nếu như có chuyện gì, con sẽ lập tức báo lại cho sư phụ biết mà. Hả? Ta quá lo thôi. Không tận mắt thấy, trong lòng ta thấy không yên. Sư phụ, sao hôm nay mắt của sư phụ đỏ vậy? Nóng trong người, không có gì đâu. Sư phụ à, chắc là sư phụ lo cho chuyến đi Đông Độ phải không? Sư phụ, xin người cứ yên tâm. Nội trong 3 tháng chùa Khai Nguyên chắc chắn sẽ xây xong. Tốc độ tu sửa các miếu tự khác cũng sẽ nhanh thôi mà. Trước khi lập thu phải hoàn tất. Con biết rồi.
Giám chân đại sư hướng dẫn chúng đệ tử làm việc ngày đêm trong vòng vài tháng. Chùa Khai Nguyên ở Nhai Châu cuối cùng cũng tới ngày được hoàn tất. Giám chân đại sư đã khai quang long trọng ở đại điện chùa Khai Nguyên. Cùng tông trái không ngại đường xá xa xôi cũng đến để chúc mừng. Lên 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 đây. To quá chừng luôn. Nhanh lên nhanh lên. Bên đây nè, nhanh lên. Tạm biệt. Tạm biệt. Tạm biệt. Tạm biệt. Sư huynh à, nè, uống miếng nước đi. Sư phụ đâu rồi? Sư phụ đang giảng đạo ở thiền đường đó. Người giảng cho ai? Đô đốc Thượng Công, Phùng Đại Nhân, quan thống lĩnh tất cả các châu và các dân dân tham gia hội thi đến từ trước. Tiếp sau đó, sư phụ còn phải tụ với Bồ Tát cho họ. Gần đây sư phụ có nhắc đến chuyện đến Đông Độ hay không vậy? Lần này thì sư phụ không nhắc tới. Có rất nhiều người mời sư phụ giảng đạo và dạy học. Sư phụ thật sự rất bận rộn. Nếu cứ tiếp tục như vậy, e rằng tôi không thể theo sư phụ đến Nhật Bản rồi. Mấy năm trước, tôi xem việc đi theo sư phụ đến Đông Độ là sứ mệnh đương nhiên của bản thân. Không chỉ kiên định mà còn cố chấp. Nhưng mà thời gian thay đổi, rơi vào bước đường ngày hôm nay. Phổ chiếu, lỡ như trên đường đi ta ngã xuống, thầy sẽ là người Nhật Bản duy nhất ở bên cạnh sư phụ. Nói cho ta nghe đi. Đến lúc đó thì thầy có thể một mình, để có thể một mình. Sư huynh à, sư huynh, một mình thầy có thể gánh vác sứ mệnh nhắc nhở sư phụ đến Đông Độ không?
Sư phụ, người giảng đạo cả ngày rồi, mau nghỉ ngơi đi. Ta không sao. Con xem, còn nhiều miếu tự ta chưa giảng đạo như vậy. Sư phụ, cũng đã khuya rồi, người đừng thức khuya nữa. Được rồi. Tương An, sư phụ, Vinh Duệ tới rồi. Mau mời vào. Dạ, mời vào. Sư huynh, Ngồi đi. Sư phụ. Ngồi đi. Dạ. Vinh Duệ à, sức khỏe con sao rồi? Con đỡ hơn rồi. Tốt. Tốt lắm. Con ước gì có thể về Nhật Bản sớm hơn một chút. Con đừng lo lắng như vậy. Ta muốn từ Quý Châu thuận đường sông mà đi. Sau khi đi khỏi Động Đình Hồ thì ngược về Dương Châu. Sau đó chúng ta sẽ sắp xếp chuẩn bị đến Đông Độ. Nếu như vậy thì Sao hả? con chỉ sợ con không chờ được lâu như vậy. Con đừng suy nghĩ như vậy. Quý Châu không nóng nực giống Trịnh Châu và Nhai Châu. Chỉ cần con yên tâm điều dưỡng thì sẽ khỏe lại thôi. Nghe lời sư phụ, bây giờ con phải dưỡng bệnh cho thật tốt. Khi nào con dưỡng bệnh xong, lúc đó chúng ta chuẩn bị đến Đông Độ, có được không? Dạ được. Cái gì? Không lẽ thầy không biết chuyện này sao? Hả? Chúng ta đã ở đây chờ đợi cả 1 năm rồi. Sư huynh đừng kích động mà. Kích động như vậy có hại sức khỏe lắm. Sư phụ ở lại đây để tin nhất định người có lý do riêng của mình. Tôi không nghĩ ra được lý do gì ở đây hết. Huynh nghĩ không ra không có nghĩa là không có lý do. Sư phụ ở đây chờ lâu như vậy có lẽ là vì huynh đó. Là vì tôi sao? Đúng vậy. Huynh coi, sức khỏe của huynh đang dần dần hồi phục. Tất cả là do khí hậu ở Quý Châu này tốt đó thôi. Vinh Duệ, vội chiếu. Tương An. Để nói huynh nghe tin này. Bây giờ Đô đốc Quảng Châu Thích Sử Lô Quán đại nhân quận Nam Hải đặt phái chuyên sử tới mời sư phụ đi Quảng Châu đó. Cái Mời gì? sư phụ. Mời sư phụ đi Quảng Châu à? Ừ. Vậy chắc khác nào quay về từ đầu. Đúng vậy. Sư phụ đồng ý chưa? Sư phụ vẫn đang suy nghĩ. Lô Quán. Vinh Duệ, huynh còn nhớ không? Chính là lúc chúng ta theo thánh giá trên đường từ Lạc Dương đến Trường An đã gặp vị Thích Sử Thiểm Châu. Lúc đó thánh thượng vì khen thưởng thành tích của ông ấy còn đích thân đề bích trong nha môn của ông ấy nữa. Nhưng bây giờ có lẽ ông ấy đã quên chúng ta rồi. Hai người đã gặp ông ấy rồi sao? Ừ. Sư phụ từng nói trở về Dương Châu trước rồi sắp xếp đi Đông Độ. Nếu giờ đi Quảng Châu không phải ngày càng xa hay sao? Sư huynh. Tránh ra. Sư phụ, Vinh Duệ huynh ấy sốt cao rồi. Sốt từ khi nào? Dạ từ chiều nay. Sư huynh nóng lòng muốn về Đông Độ. Vừa ngày chúng ta đi Quảng Châu thì huynh ấy tức giận tới phát sốt luôn đó. Ta thì suy nghĩ như vậy. Lô Quán là một vị quan thanh liêm chính trực, cũng là một Phật tử trung thành. Ông ấy mời chúng ta đến, không đi e rằng không hợp lý. Và lại Quảng Châu, Dương Châu đều là cảng khẩu thông thương, tàu thuyền qua lại tấp nập. Chúng ta có thể đến Nhật Bản bằng cách đi nhờ thuyền,
Sư phụ, Sư huynh. sư phụ. Dinh Duệ, Quảng Châu sẽ có thuyền sao? có thể chúng ta tới đó xem thử. Ở Nhật Bản đã từng thấy thương thuyền của Ba Tư và Ả Rập đến. Cũng từng thấy thuyền đến từ Quảng Châu nữa. Nếu như không tìm thấy thương thuyền nào ở Quảng Châu thì sao? Dinh Duệ à, vậy thì chúng ta sẽ trở lại Dương Châu. Con đó phải cố gắng uống thuốc, nghỉ ngơi cho khỏe. Chúng ta sẽ chờ con vài ngày. Sư phụ, đừng chờ con. Đừng vì con mà làm lỡ hành trình của mọi người. Sư huynh à, hãy nghe lời sư phụ đi. Chờ huynh khỏi bệnh hãy đi cũng không muộn. Không, không, tôi đi được. Tôi đi được. Hay là vậy? Khí hậu Quý Châu không nóng không mát, như vậy rất có lợi cho sức khỏe, giúp con hồi phục. Phổ Chiếu và Tư Thác ở lại cùng với con. Khi nào tìm được thuyền đi Nhật Bản, ta sẽ phái người tới đón con đi. Sư phụ, là con đã làm liên lụy mọi người. Dinh Duệ à, hiện giờ con phải đối mặt và chấp nhận tất cả mọi rủi ro. Người có thể chấp nhận được thất bại cũng chính là anh hùng. Dùng ý chí để chống chọi lại mọi gian nan đến khi hoàn thành được sứ mệnh. Sư phụ, con nghe lời thầy. Tốt, để ta kê cho con vài thang thuốc. Trước hết phải cho con hạ sốt đã. Sư phụ, Dinh Duệ, thầy xem, uống thuốc thầy kê toa, giảm sút hẳn, khỏe mạnh rồi. con khỏe thật chứ? Dạ thật. Hả? Nếu như thầy chưa yên tâm, con sẽ đi gánh nước cho thầy xem. Không cần đâu. Ta thấy khí sắc thật sự tốt hơn nhiều rồi. Thế con bây giờ khỏe như vậy thì chúng ta cùng đi thôi. Thật không? Sư phụ, con biết thầy luôn chờ đợi con mà. Ảnh hưởng tới mọi người rồi. Con thật thật xin lỗi. Vào đây. Dạ. Sư phụ, thầy sao vậy? Không sao đâu, đừng lo lắng. Nè sư phụ, từ từ thôi. Nhà thuyền à, phía trước là nơi nào vậy? Ở phía trước là Đoan Châu. Tốt lắm. Đoan Châu nổi tiếng về mực in đá. Dạ đúng vậy, đại sư cái gì cũng biết hết. Sư phụ. Hộ chiếu, lát nữa tới Đoan Châu chúng ta mua một ít mực in đá tới Nhật Bản. Con sao vậy? Bệnh của Dinh Duệ lại tái phát nữa rồi. Cái gì? Toàn thân nóng như than. Lần này bệnh tình có vẻ nguy kịch hơn. Trong cơn mê man, huynh ấy luôn miệng gọi thầy. Mau đưa ta tới xem. Dạ. Mau lên. Nhanh lên. Sao rồi? Sư huynh à? Sư huynh sao rồi? Dinh Duệ sư huynh. Huynh sao rồi? Sư huynh à? Sư huynh. Sư huynh à? Sư huynh sao vậy? Sao được nhiên sốt cao đến như vậy hả? Bệnh của Dinh Duệ không chỉ uống thuốc mới có thể trị tận gốc.
cần phải nghỉ ngơi tịnh dưỡng mới có thể trị khỏi được. Ai, thật là ta không nên để Vinh Duệ lên đường cùng chúng ta. Tư Thác, con mau nơi nhà thuyền, hãy tăng tốc nhanh hơn, cập cảng Đoan Châu. Dạ sư phụ. Sư phụ à, cẩn thận đó. Từ từ, từ từ thôi. Được rồi. Sư phụ cẩn thận. Vinh Duệ, Cái cửa lên. Sư phụ Mở mở cửa, cửa. Mở Mở cửa cửa đi. đi. Mở cửa. Sư phụ, tiểu sư phụ làm phiền rồi. Là đại sư sao? Mời vào trong. Mau lên, mau lên. mau lên. Nhanh lên, nhanh lên, Nhanh lên, Mau lên. nhanh lên, vào đi, vào đi. Nhanh lên, nhanh lên, nhanh lên, nhanh lên. Vào đi, vào đi. Vào đi. Vào trong đi. Nhanh, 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 nhanh. Đi, nhanh lên. Nhanh lên. Đi, nhanh lên. Phổ Chiếu, Sư phụ, sao rồi? vẫn còn hôn mê. Hôm nay có ăn được gì không? Uống được chút nước thì lại nôn ra. Sư phụ, sư phụ, nhanh lên. Vinh Duệ, Sư phụ, Mau, mau lên, mau lên, Vinh Duệ, mau lên, mau con muốn về làm nhà. gì? Mau về nhà, về nhà đi, về nhà đi. Vinh Duệ, về nhà. Con nhất định phải kiên trì. Kiên trì đến ngày chúng ta đến Đông Độ thành công. Đông Độ. sư phụ, sư phụ, Vinh Duệ sư huynh dường như không xong rồi. Thầy mau đi xem đi ạ. Đi. Sư phụ, thật là đáng tiếc. Vô nghĩ là có thể phò trợ sư phụ đến Đông Độ hoằng pháp. Tiếc là đại hạn của đệ tử đã đến rồi. Chỉ cần giới luật có thể truyền tới Nhật Bản, đệ tử cho dù trông thấy nơi đại đường cũng không có gì hối hận. Sư huynh, Sư huynh à. Sư phụ, người hãy sớm đi đến Đông Độ. Vinh Duệ, sư huynh. Sư huynh. Vinh Duệ.
Đại sư, chúng ta sắp tới Quảng Châu rồi. Sư phụ, Đại sư Pháp Hiển năm xưa muốn lên bờ ở Quảng Châu, nhưng không đủ ý nguyện. Muốn tham cầu chân đế trong Phật Pháp, chư tăng đời này qua đời khác phải tuân theo quy luật trước truyền sau nối. Phải thật sự kiên nhẫn. Không có người nào đạt được mục đích mà mình mong muốn một cách dễ dàng được. Chúng ta và Pháp Hiển Đại sư có điểm giống nhau là đều có kinh nghiệm phiêu bạt khắp nơi. Điểm không tương đồng chính là hiện trạng. Pháp Hiển Đại sư cuối cùng đã thành công quay trở về, còn con đường của chúng ta vẫn còn khá dài. Bất luận ngũ giới, bát giới hay là sa di, cụ túc giới đều đem sát giới vào vị trí thứ nhất. Các đệ tử, tại sao những tiền bối đi đường lại sợ dẫm chết con kiến, dùng đèn và chụp đèn bảo vệ loài sâu bướm? Chính là vì sợ phạm vào sát giới, làm thương tổn tâm từ bi. Những người chính thức thụ giới đều có lời nguyện thà bỏ thân mạng chứ không phạm giới. Sư phụ, thuốc vẫn còn nóng. Sư phụ mau uống đi. Tư Thác à, chuyện về bệnh mắt của ta con đừng có nói ra ngoài. Sư phụ, con hiểu rồi. Nhưng mà mấy ngày hôm nay bệnh mắt của thầy càng ngày càng nặng hơn. Thời gian này, nhật trình giảng đạo sắp xếp đều đầy ắp. Đợi giảng đạo xong thì thầy sẽ chữa trị cẩn thận. Sư phụ, mỗi khi tới một nơi, ai yêu cầu gì thầy cũng đồng ý. Con nghĩ chắc là thầy mệt lắm. Sư huynh, nếu như lần này không đi được nữa, lại trở về Dương Châu, thì huynh tính sao đi? Xem ý sư phụ thế nào đã. Tất cả đều nghe theo sư phụ. Con đệ? Đệ cũng vậy. Ta thì không suy nghĩ như hai người đâu. Ta mệt lắm rồi. Sao huynh lại không giống chứ? Ta đã mệt mỏi lắm rồi. Nè, coi huynh nói kìa, ai mà không mệt hả? Ta muốn trở về Lạc Dương. Huynh không muốn đến Nhật Bản thật sao? Nhật Bản có gì đâu mà đi. Một đảo quốc nhỏ bé. Chỉ vì ta tôn bái sư phụ nên mới liều lĩnh mạo hiểm như vậy. Bây giờ xem ra sư phụ đã bị hai người Nhật Bản bầm dập 8 năm trời. Sống một cuộc sống lang thang đã khiến sư phụ sức cùng lực kiệt rồi. Ta nghĩ cho dù có thể trở về Dương Châu, cho dù ý chí đến đông độ của ông ấy không thay đổi, cũng khó lòng mà đến được Nhật Bản. Đệ!
Tương An. Hả? Tư Thác, đệ là đi những đâu rồi? Sư phụ cho đệ xem rất nhiều kiến trúc miếu tự ở Quảng Châu. Đệ đã tới Bà La Môn Tự. À, Nè, Quảng Châu đã có 3 ngôi Bà La Môn Tự rồi. Trong đó toàn là những nhà sư đến từ đất nước Thiên Trúc. Một trong số những ngôi tự đó có một cái hồ. Trên mặt hồ đó phủ đầy những đóa hoa sen màu xanh. Lá của những hoa sen đó tỏa ra một hương thơm rất kỳ lạ. Nếu như Huynh đi chung với tôi, chắc chắn sẽ khỏi bệnh. Tư Thác à, tôi đâu có sao đâu. Hay là huynh đi thăm phổ chiếu sư huynh đi. Vinh về sư huynh ra đi như vậy, đối với huynh ấy là một cú sốc lớn đó. Suốt ngày không nói lời nào, cứ nhốt mình ở trong phòng không chịu ra ngoài. Tôi thật sự rất là lo lắng. Cứ tiếp tục như vậy, huynh ấy sẽ có vấn đề thôi. Bất kể thế nào, các thầy cũng phải mời được một vị đại sư cao minh từ đại đường tới đây. Phù Chiếu, 2 ngày nay tôi nhìn thấy ngoài cảng có rất nhiều tàu thuyền từ Ba Tư tới. Còn thấy Ả Rập, châu Âu và rất nhiều người ngoại quốc. Có người Nhật Bản không? Chắc là có, nhưng mà tôi không nhìn thấy. Có thuyền đi Nhật Bản không? Huynh đã hỏi rõ chưa? Sao lại không hỏi chứ? Sư phụ kêu tôi đi nghe ngóng tình hình mà.